Hello anh em nhá. Em ạ, hôm nay đây là món dê xào tỏi. Đây. Món này là món ngống không? Em cái vòng thứ hai bắn trên năm kia. Gỏi dê. Lòng. Món này là món hay nha. Gỏi cá này nó tuyệt vời anh em nha. Đầu tiên là cơ bằng á. Gói rau này rất là tuyệt vời. Đặc sản gỏi cá anh em nha. Quay về đỉnh Trà con tỏi.